Các bạn, hôm nay mình muốn hát một bài Con gái nhà nghèo. Các bạn hôm nay thấy mình mặc cái bộ đồ này có đẹp không? Mình thích mặc đồ đẹp mỗi ngày như các bạn. Mình hát cái bài Con gái nhà nghèo đi. À, lại đây có cái bông này đẹp nè, giống như ngoại cảnh gì đó. Đi ra đây có cái bông đẹp nè. Mình quay lại đi, tắt đi. Xin chào các bạn, hôm nay các bạn thấy mình hôm nay mặc bộ đồ này có đẹp không? Mình thích mặc đồ đẹp như vậy mỗi ngày đó nha các bạn. Cứ ở trong nhà hay ra ngoài hay là lúc ngủ gì cũng vậy, cũng thích mặc đồ đẹp hết. Các bạn ơi, hôm nay mình hát cái bài Con gái nhà nghèo nha. Em vô mang thân con gái nhà nghèo, thay cha mẹ già xài tiền lãi rai. Mình quên cái lời của bạn ơi. Con gái nhà nghèo thời nay thư lắm các bạn ơi, cha mẹ nghèo nhưng mà vẫn xài tiền lai rai chứ không có cái gì hết. Mình hát lại đi. Dạ đúng rồi, mình hát lại đi. Em vốn mang thân con gái nhà nghèo, thay cha mẹ già xài tiền lai rai. Một xương hay nắng thân cò, mà con có biết đâu thân mẹ tao tần. Cái này là mình chế ra thôi các bạn ơi. Ở thật mình cũng là con gái nhà nghèo nha các bạn, nhưng mà mình không có phải như vậy đâu. Mình đốt mà ba mà mình còn cực khổ, mình tiết kiệm lắm, mình không có dám xài gì hết trơn. Tới tới lúc mà một hạt gạo rớt xuống đất rồi mình còn lượm lên nữa đó, tại vì mình nghĩ ba mẹ mình làm mà cực khổ đó, cho nên mình không có dám xài. Các bạn ơi, mình thích hát lắm, mình thích hát nhiều cái bài hay lắm nha các bạn. Thích mặc đồ đẹp.